Chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với podcast Viết cho em, nơi chuyên chia sẻ về những kiến thức cũng như kinh nghiệm xoay xung quanh chủ đề tình yêu và cuộc sống thông qua những lá thư. Ở tập phát sóng ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe một lá thư được viết riêng dành cho các bạn nữ, lá thư với tựa đề Yêu đúng người, hẹn hò đúng cách, được viết bởi một bạn nữ có tên là Yến Vi gửi về cho chương trình. Mời các bạn cùng lắng nghe nội dung lá thư qua giọng đọc quen thuộc của bạn Hoài An. Một góc nhỏ vắng lặng ngay giữa lòng thành phố. Thân gửi các bạn nữ. Có thể lúc này đây, khi các bạn đang lắng nghe những dòng thư này của tôi, mỗi người các bạn đang ở những ngã rẽ khác nhau trên hành trình tìm kiếm tình yêu của cuộc đời. Có thể các bạn là những người đang yêu, mới hết yêu, sắp yêu, hoặc thậm chí là chưa muốn yêu. Nhưng dù các bạn là ai và đang ở đâu trên hành trình yêu thương ấy, tôi cũng tin chắc rằng là một người phụ nữ, chúng ta đều có chung một khao khát, đó là yêu và được yêu. Thưa các bạn, còn gì tuyệt vời hơn khi ta yêu và chọn đúng người để cùng đồng hành với ta suốt đời. Nhưng đã bao giờ các bạn tự hỏi, làm thế nào để tôi biết ai mới thực sự là người phù hợp, là tri kỷ, là tâm giao có thể cùng tôi đi đến cuối con đường hạnh phúc? Và đôi khi, giữa những tháng ngày chờ đợi, chính ta cũng không khỏi hoài nghi bản thân. Tôi đã chờ đợi rất lâu rồi, tại sao tình yêu mà tôi ngày đêm mong mỏi vẫn chưa tới chứ? Tại sao ông trời toàn gửi đến cho tôi mấy gã đàn ông chẳng ra gì? Có phải do tôi chưa đủ xinh đẹp, chưa đủ cuốn hút, nên mới không xứng đáng có một tình yêu trọn vẹn như bao người chăng? Cũng giống như các bạn, tôi của 3 năm trước cũng từng tự hỏi mình những câu như thế sau khi kết thúc những mối tình không mấy trọn vẹn. Mãi cho đến khi tôi 28, bắt đầu cảm thấy mệt mỏi, thất vọng và thôi không đi tìm tình yêu nữa, thì trong một lần tình cờ gặp lại người bạn cũ sống ở Cali trở về thăm Việt Nam, tôi được người bạn ấy giới thiệu một cuốn sách về chủ đề tình yêu. Cuốn sách mang tên How to Find Your Soulmate Without Losing Your Soul của cặp vợ chồng diễn giả nổi tiếng người Mỹ Jason và Kristalina Everett. Sau này tôi mới biết cuốn sách ấy cũng có bản dịch sang tiếng Việt với tựa đề Bạn xứng đáng có một tình yêu đẹp. Chính cuốn sách ấy đã làm tôi thay đổi cách nhìn nhận về bản thân, cũng như giúp tôi nhận ra được giá trị thật sự của một mối quan hệ bền vững. Và quan trọng hơn hết, nó giúp tôi một lần nữa tin vào tình yêu. Nhờ đó mà tôi đã gặp được anh ấy, tình yêu đích thực của đời mình. Hôm nay, tôi viết lá thư này với mong muốn chia sẻ đến các bạn là những cô gái trẻ đã hoặc đang dần mất niềm tin vào tình yêu, những bài học hay mà tôi rút ra được từ trong sách và áp dụng thành công trong thực tế. Có thể những điều ấy phù hợp với tôi nhưng chưa chắc đã phù hợp với các bạn. Dù là vậy, tôi vẫn hy vọng chúng có thể phần nào giúp các bạn tìm lại niềm tin vào tình yêu như tôi đã từng. Bởi hơn hết, tôi muốn các bạn hiểu rằng tình yêu là món quà tuyệt vời mà Thượng Đế đã ban tặng cho cả bạn và tôi. Vậy nên sau tất cả, chúng ta xứng đáng có một tình yêu đẹp. Có một vài điều tôi muốn lưu ý trước khi bắt đầu. Thứ nhất, tôi sẽ không viết hay kể lại toàn bộ cuốn sách, nhưng là viết dựa theo những gì tôi đã học được từ nó và từ trải nghiệm của bản thân để chia sẻ đến với các bạn. Thứ hai, do khối lượng kiến thức trong sách khá nhiều, vậy nên tôi xin phép chỉ chia sẻ những phần mà bản thân cảm thấy tâm đắc. Do đó, nếu mọi người muốn tìm hiểu các phần còn lại, tôi khuyến khích các bạn tìm đọc cuốn sách How to Find Your Soulmate Without Losing Your Soul, hoặc bản tiếng Việt Bạn xứng đáng có một tình yêu đẹp. Lá thư này sẽ bao gồm 2 phần chính. Phần thứ nhất giới thiệu đến các bạn những kiểu con trai không nên hẹn hò. Phần thứ hai giải thích ý nghĩa của việc hẹn hò và chia sẻ cách hẹn hò sao cho đúng thông qua 6 nguyên tắc hẹn hò thế kỷ. Nào các cô gái, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Đàn ông là một đám tệ bạc, tôi hận tất cả đàn ông trên đời này. Các bạn có thấy câu nói này quen không? Chắc hẳn bạn và tôi đã nghe câu nói huyền thoại ấy không dưới 10 lần, thốt ra từ miệng của mấy đứa bạn thân, hoặc thậm chí là từ chính chúng ta sau khi kết thúc một cuộc tình không mấy trọn vẹn. Lúc đó ai cũng thề thốt rằng sẽ không yêu thêm một ai và khẳng định chắc nịch đàn ông ai cũng như nhau cả.
Ấy vậy mà chưa đầy 1 tháng sau đó, ta lại thấy đứa bạn ấy tay trong tay với một chàng trai mới, nở nụ cười rạng rỡ như chưa từng có những ngày đau thương. Nhưng rồi cũng chia tay trong một sớm một chiều. Cứ thế, cái vòng luẩn quẩn ấy cứ lặp đi lặp lại. Thực ra câu chuyện này chẳng phải của riêng ai. Bản thân tôi đã từng là nạn nhân và cũng chứng kiến không ít các cô gái trẻ lao mình vào những mối quan hệ chóng vánh đầy độc hại như vậy. Có người nhẹ thì chỉ buồn bã trong một thời gian rồi vực dậy, tiếp tục sống cuộc đời của mình. Nhưng cũng có người tệ hơn, hết lần này đến lần khác yêu nhầm người. Cứ thế vết thương cũ chưa kịp lành, nay lại chồng thêm vết thương mới. Những cuộc tình như thế cứ đan xen giữa hy vọng và tuyệt vọng. Để rồi mỗi lần đổ vỡ, trái tim họ lại chai sạn thêm một chút. Niềm tin vào tình yêu từ đó cũng bị phai nhạt dần. Đau lòng hơn, có người còn dằn vặt bản thân, đắm chìm trong những suy nghĩ tiêu cực, thậm chí tìm cách từ bỏ mạng sống. Như thể đó là lối thoát duy nhất cho những khổ đau không thể nào xoa dịu. Vậy rốt cuộc, điều gì đã khiến các cô gái trẻ rơi vào vòng lặp đau thương ấy? Theo kinh nghiệm của tôi, ngoài những lý do như chưa nhận thức được giá trị bản thân, ngây thơ tin rằng mình có thể thay đổi được anh ấy, hay bị ám ảnh bởi tổn thương quá khứ, hoặc ngộ nhận rằng đó mới thực sự là tình yêu, thì phần lớn vấn đề bắt nguồn từ sự hời hợt và thiếu kỹ năng trong việc lựa chọn đối tượng ngay từ đầu. Hãy lấy một ví dụ thế này. Hình dung các bạn đang đi chợ mua một miếng thịt để nấu cho bữa tối. Trước mắt các bạn là những gian hàng đầy ắp thịt tươi, trông có vẻ bắt mắt. Nhưng nếu các bạn là người ít đi chợ, thiếu kinh nghiệm, hoặc chỉ nghĩ sao cũng được, tôi sẽ không lấy làm lạ khi các bạn mang về một miếng thịt không còn tươi, thậm chí bị ương mà không hề hay biết. Thử hỏi có ai lại muốn dùng bữa với đồ không ngon, đúng chứ? Nhưng làm sao để biết đâu là miếng thịt ngon đây? Trước hết các bạn phải hiểu được ngon ở đây là gì đã. Một miếng thịt ngon là miếng thịt màu sắc phải sáng, có độ đàn hồi tốt, không có mùi hôi hay những vết đốm đen bất thường, thì đó mới là miếng thịt bạn nên mua. Tình yêu cũng như vậy thôi các bạn. Mong các bạn đừng hiểu lầm rằng tôi đang ví tình yêu giống như một món hàng có thể cân đo đong đếm. Ở đây ý tôi muốn nói là chẳng có ai dạy đặt niềm tin và trái tim mình vào nhầm chỗ, để rồi yêu phải nhầm người cả. Nhưng nếu các bạn thiếu sự quan sát, thiếu đi một chút tinh tế để nhìn nhận và đánh giá đối phương, thì rất có thể các bạn sẽ rơi vào vòng tay của những gã trai tồi mà bản thân chẳng hề hay biết. Mà hậu quả thì không chỉ dừng lại ở việc thất vọng thôi đâu các bạn. Nó có thể kéo theo đủ thứ tổn thương, làm hao mòn sự tự tin, thậm chí khiến các bạn mất luôn niềm tin vào tình yêu. Thế nên đừng chọn người yêu kiểu hời hợt hay ai cũng được nữa các cô gái ạ. Thay vào đó, hãy bắt đầu bằng việc chọn lựa một cách có chọn lọc. Hãy chọn bằng cả lý trí lẫn con tim. Người ta vẫn thường nói phòng bệnh hơn chữa bệnh. Do đó, để bản thân không bị vướng vào các mối quan hệ độc hại, là con gái, các bạn nên loại trừ một số kiểu chàng trai điển hình có tên sau đây ra khỏi danh sách hẹn hò của mình. Chàng trai thứ nhất, chàng trai dép xỏ ngón. Không quai hậu gò bó như xăng-đan, không dây dợ phức tạp như giày thể thao. Một đôi dép xỏ ngón có thể đem lại cho bạn cảm giác rất thoải mái và tiện dụng, cho phép bạn xỏ chân vào hoặc rút chân ra một cách rất dễ dàng. Nếu ví một chàng trai giống đôi dép xỏ ngón, thì đó là một người luôn mang thái độ mập mờ, không rõ ràng với mối quan hệ hiện tại, mà theo ngôn ngữ của giới trẻ hiện nay, kiểu người như vậy được gọi là tra nam hay trap boy. Nếu bạn đang gặp hoặc trong một mối quan hệ với một người mà người đó quen nhau lâu rồi nhưng vẫn chưa ra mắt bạn với gia đình, bạn bè, đồng nghiệp, có thể không công khai trên mạng xã hội, nhưng ngay cả một tấm hình về bạn trong điện thoại cũng không có. Trước mặt bạn thì ôm ấp tình tứ, gọi nhau là người yêu, nhưng trước mặt người khác lại phủ nhận chúng tôi chỉ là bạn. Thì tôi khuyên các bạn hãy dành thời gian nhìn nhận lại mối quan hệ này một cách nghiêm túc. Những dấu hiệu như không công khai, không giới thiệu với người thân, bạn bè và sự thiếu dứt khoát trong cách họ đối xử với bạn chỉ chứng tỏ một điều: anh ta không xem bạn là bạn gái. Với kiểu người như này, bạn đừng ngại đặt câu hỏi thẳng thắn về vị trí của mình trong lòng họ, vì một người thật sự yêu bạn sẽ không để bạn phải hoài nghi. Một người bạn từng nói với tôi rằng
Đàn ông tụi tôi đơn giản lắm. Nếu tụi tôi muốn ở bên cô gái nào là tụi tôi sẽ tự nguyện làm tất cả mọi thứ để đến bên cạnh người ấy luôn, không cần họ phải lên tiếng. Đó, đơn giản vậy thôi. Vì vậy, nếu sau cuộc trò chuyện mà họ vẫn tiếp tục mập mờ hoặc lảng tránh, hãy dũng cảm đưa ra quyết định rời xa họ. Và các bạn cũng nên nhớ rằng tình yêu chỉ khởi sắc khi có sự hiện diện của lời cam kết dấn thân. Đừng lãng phí năm tháng của cuộc đời bạn để lê lết ở một mối quan hệ chỉ tồn tại trong trí tưởng tượng. Chàng trai thứ hai, đứa trẻ có vấn đề. Tôi vẫn thường hay gặp một số chàng trai xuất thân từ những gia đình bất ổn. Bố đánh mẹ, cờ bạc, rượu chè, mẹ ngoại tình, bỏ nhà theo tình nhân. Hầu hết hơn 80% những cậu trai đó khi lớn lên đều gặp vấn đề tâm lý. Điển hình như họ thường khó chấp nhận kỷ luật, dễ gây ra những rắc rối ở trường hoặc chỗ làm. Họ có thể nghiện rượu, nghiện thuốc, có tiền sử về bạo lực hoặc lạm dụng tình dục. Có vô số các cô gái trẻ phải lòng các chàng trai được gọi là trai hư như vậy, mà Jason gọi đó là đứa trẻ có vấn đề. Thật lòng mà nói, những người như vậy đáng thương hơn là đáng trách. Họ không may mắn có được một tuổi thơ trọn vẹn như bao người khác. Những tổn thương từ gia đình đã vô thức hình thành nên những hành vi và lối sống không lành mạnh ở họ. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là họ không bị liệt kê vào danh sách những chàng bạn không nên hẹn hò. Tại sao ư? Thứ nhất, mối quan hệ với những người như vậy thường đầy rẫy bất ổn. Theo nghiên cứu cho thấy, khi có quá khứ bất hạnh và những tổn thương tâm lý, phần lớn con người khó kiểm soát cảm xúc, dễ hành xử tiêu cực trong mối quan hệ. Điều này có thể dẫn đến các hành vi bạo lực, xúc phạm hoặc thao túng cảm xúc, khiến bạn trở thành nạn nhân thay vì đối tác trong tình yêu. Làm sao bạn có thể khẳng định anh ta sẽ không bao giờ làm tổn thương bạn như cách mà cha mẹ anh ta đã từng? Tôi từng quen một anh chàng có hoàn cảnh gia đình khá phức tạp. Bố có thói trăng hoa, ưa bạo lực và có đến 3 đời vợ. Vợ cả sinh cho ông một cô con gái, nhưng vì muốn có con trai mà vợ lại không thể sinh thêm. Ông hành hung vợ, ngoại tình với một người phụ nữ khác mà tôi tạm gọi là bà Hai, cũng là mẹ ruột của anh. Mặc cho được toại nguyện ước muốn có con trai, nhưng bố anh lại chẳng bao giờ thỏa mãn được bản tính trăng hoa của mình. Một lần nữa, ông dở thói bạo lực và rời bỏ mẹ con anh đi tìm người phụ nữ khác, khiến mẹ anh buồn đâm ra sinh bệnh mà mất. Khi đó anh chỉ mới 5 tuổi. Và tôi, cô gái trẻ người non dạ lúc đó, đã không khỏi cảm động trước câu chuyện, tự hứa sẽ ở bên để bù đắp cho những mất mát mà anh đã chịu đựng trong quá khứ. Nhưng không, tôi đã lầm. Dù cho cố gắng đến đâu, anh vẫn không thoát ra được cái bóng của tuổi thơ bất hạnh. Và dù muốn hay không, anh dần dần trở thành con người giống bố mình. Không giống ở thói lăng nhăng, nhưng là tính khí nóng nảy, thích đụng tay chân. Mỗi lần chúng tôi xảy ra mâu thuẫn, anh không kiềm chế được mà đánh tôi, đem hết cơn giận trút lên người tôi, khiến tôi nhẹ thì tự sức thuốc, nặng hơn thì phải nhập viện để băng bó. Mãi cho đến khi chúng tôi chia tay, tôi mới nhận ra đó là mối quan hệ độc hại, và thật may mắn khi tôi quyết định từ bỏ nó. Thứ hai, bạn không thể chữa lành cho một người nếu như họ không muốn. Một cô gái trẻ chia sẻ tâm sự trên mạng xã hội xin lời khuyên. Bạn trai của mình từng hút thuốc và sử dụng chất kích thích rất nhiều, nhưng anh ấy đang tập cai nghiện. Thi thoảng khi gặp căng thẳng, anh ấy có dùng những thứ đó để giải tỏa. Gia đình và bạn bè có khuyên mình chia tay, nhưng ba mẹ của anh ấy đối xử với anh ấy rất tệ. Vả lại mình sợ, nếu mình rời đi, anh ấy sẽ làm gì đó dại dột. Anh ấy nói không thể sống nếu thiếu mình. Bây giờ mình phải làm sao đây mọi người? Này cô gái, nếu một chàng trai nói rằng anh không thể sống thiếu em, thì bạn tin tôi đi, điều anh ấy cần không phải là một cô bạn gái, mà là một nhà trị liệu tâm lý. Chỉ khi cả hai bạn là những cá thể độc lập và hoàn chỉnh về mặt cảm xúc, thì mối quan hệ của hai bạn mới có thể phát triển theo hướng lành mạnh được. Trong trường hợp chàng trai của bạn như vậy, họ thường muốn khiến bạn phải cảm thấy có trách nhiệm với hạnh phúc của họ. Họ muốn bạn nghĩ rằng nếu bạn rời đi, họ sẽ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc sa vào những hành vi tự hủy hoại. Thật ra đây chỉ là cách những người đàn ông chưa trưởng thành dùng để giữ chân những cô gái thiếu tự tin. Bạn không phải và cũng không thể là người chịu trách nhiệm chữa lành cuộc đời họ.
mà chính bản thân họ mới có thể làm được điều đó. Càng ở lại lâu để cố gắng thay đổi họ, bạn càng làm chậm quá trình trưởng thành của chính họ mà thôi. Vậy nên hãy nhớ rằng họ cần thời gian và chuyên gia, chứ không phải một nữ anh hùng đâu cô gái ạ. Cuối cùng, một người như vậy không phù hợp để cùng bạn xây dựng hạnh phúc lâu dài. Có một câu nói rất hay trong sách khiến tôi nhớ mãi. Nếu một chàng trai dùng thuốc, có hành vi bạo lực hoặc uống rượu như một cách đối diện với áp lực, anh ta sẽ dùng sự căng thẳng đó để bào chữa cho các hành vi lỡ lầm của mình. Sự thiếu trưởng thành trong tình cảm như vậy có thể tàn phá cuộc hôn nhân tương lai, bởi hôn nhân và sự trưởng thành liên quan nhiều đến căng thẳng và áp lực cuộc sống. Vậy nên, nếu bạn cố gắng đóng vai người mẹ trong cuộc đời của bạn trai mình, thì bạn nên cân nhắc kỹ về những hệ quả lâu dài. Anh ta không cần thêm một người mẹ, thứ anh ta tìm là một người bạn đời. Hơn nữa, việc cố gắng thay đổi hay sửa chữa bạn trai thường chỉ khiến người con gái dễ dàng bỏ quên chính bản thân mình, bị kéo sâu hơn vào những rắc rối thay vì giúp anh ta thoát ra. Nếu thật sự có sự thay đổi, thì nó thường chỉ mang tính tạm thời, hiếm khi dẫn đến sự chuyển biến lâu dài. Cuối cùng, bạn sẽ nhận ra rằng người như vậy không phù hợp làm chồng và làm cha của các con bạn. Nếu bạn đang yêu một đứa trẻ có vấn đề, điều tốt nhất bạn nên làm là rời xa anh ấy. Việc này sẽ dạy cho anh ta một bài học rằng nếu anh ta không thực sự thay đổi bản thân, sẽ chẳng có gì tốt đẹp đến với anh ta. Khi quyết định chia tay, bạn không chỉ làm điều đúng đắn cho bản thân, mà còn giúp anh ta đối mặt với thực tế. Hãy tin tôi, bạn đang yêu anh ấy khi bạn rời xa. Chàng trai thứ 3, chàng trai nội tiết tố. Có cơ hội được tiếp xúc với nhiều người trẻ, tôi nhận thấy rằng ngày nay không ít các bạn trẻ đang có những quan niệm sai lệch về tình yêu. Tôi từng rất sốc khi nghe một cậu nhóc 18 tuổi phát ngôn về tình yêu và bản lĩnh đàn ông thời 4.0 như thế này. Tình yêu mà không có tình dục thì còn gì gọi là tình yêu? Là đàn ông thì phải trải nghiệm trước khi kết hôn, chứ giữ gìn làm gì cho thiệt thòi. Những chàng trai có suy nghĩ kiểu như vậy, Jason gọi đó là chàng nội tiết tố. Vậy chàng nội tiết tố là người như thế nào? Theo Jason, chàng nội tiết tố là những chàng trai để ham muốn sinh lý lấn át lý trí, xem tình dục là thước đo bản lĩnh của đàn ông và giá trị của tình yêu. Trong suy nghĩ của họ, tình dục chính là tình yêu. Họ tin rằng một mối quan hệ chỉ thực sự có ý nghĩa khi có quan hệ thể xác, thậm chí lấy đó làm áp lực để thuyết phục hoặc ép buộc bạn gái mình phải quan hệ. Những câu nói như nếu em yêu anh thì em hãy chứng minh cho anh đi, hay em đâu có yêu anh bởi vì em chẳng chịu quan hệ với anh, đều là dấu hiệu để nhận biết đây đích thị là một chàng trai bị chi phối bởi nội tiết tố. Nhưng nếu người yêu của tôi là người có ham muốn cao, chẳng phải là điều tốt hay sao? Ai lại chẳng muốn có một người yêu khỏe mạnh như thế? Nhiều cô gái cho rằng đàn ông có nhu cầu sinh lý cao là điều bình thường, thậm chí họ còn xem đó là sức hút và bản lĩnh nam giới. Nhưng liệu suy nghĩ này có thực sự đúng? Để hiểu rõ hơn, hãy xem xét góc nhìn khoa học về sinh lý nam giới. Tôi từng đọc một nghiên cứu khoa học nói rằng trong suốt giai đoạn dậy thì, lượng testosterone trong cơ thể nam cao gấp 20 lần so với nữ. Vì lý do này, nhiều người cho rằng thanh thiếu niên thích xem phim ảnh người lớn đơn giản là vì nhu cầu sinh lý quá cao. Tuy nhiên, tôi không hoàn toàn đồng ý với quan điểm này. Thực tế, có rất nhiều người đàn ông dù đã trưởng thành, thậm chí ở độ tuổi 40, 50 hay 70, họ vẫn có ham muốn cao như vậy. Không thể phủ nhận rằng tạo hóa đã ban cho đàn ông một lượng hormone dồi dào. Nhưng tại sao có người có khả năng kiểm soát được nó, trong khi người khác lại bị chi phối? Điều gì tạo nên sự khác biệt giữa họ? Ở đây, vấn đề không nằm ở mức độ hormone, mà nó nằm ở khả năng kiểm soát bản thân. Không phải cứ có nhiều hormone là chúng ta sẽ mất kiểm soát. Cũng giống như việc một người có sức mạnh thể chất không có nghĩa là họ sẽ trở thành người ưa bạo lực. Một người đàn ông có ham muốn cao không có nghĩa là anh ta phải để nó chi phối mình và dẫn đến hành vi mất kiểm soát. Nói đến đây, nếu các bạn vẫn cho rằng ham muốn cao chỉ là vấn đề sinh lý đơn thuần và không có gì đáng lo ngại, mời các bạn lắng nghe câu chuyện đáng thương của chị họ tôi. Chị tôi ly hôn chồng sau 2 năm chung sống, mà nguyên nhân bắt nguồn từ việc chồng chị có sở thích xem phim người lớn. Nghe lạ phải không?
Ngay từ khi yêu nhau, không ít lần chị phát hiện bạn trai xem những thứ không lành mạnh. Thậm chí anh ta còn tự hào khoe rằng mình có cả một kho phim trong máy tính. Ban đầu chị chỉ nghĩ, không sao, đàn ông mà, ai chẳng có nhu cầu. Mặc dù đôi lúc cũng cảm thấy khó chịu, chị vẫn nhắm mắt làm ngơ, tự thuyết phục mình rằng đó chỉ là một sở thích vô hại. Nhưng cuối cùng chính suy nghĩ đó lại khiến chị phải trả giá. Sau 2 năm kết hôn, chị đau đớn phát hiện ra chồng mình không chỉ đơn thuần là thích xem phim nữa, mà anh ta còn ngoại tình với rất nhiều người. Và lý do anh ta đưa ra đơn giản chỉ là phim và vợ không còn đủ để làm tôi thỏa mãn nữa. Từ một sở thích tưởng chừng bình thường, nó dần trở thành cơn nghiện, rồi thành lối sống. Và cái giá phải trả chính là hạnh phúc gia đình. May mắn thay, không phải người đàn ông nào cũng như vậy. Tôi từng chứng kiến một câu chuyện rất khác, trái ngược hoàn toàn so với câu chuyện kia. Một câu chuyện tình yêu thật sự, đầy sự tôn trọng và đáng để học hỏi. Thầy Chung, giáo viên tiếng Anh cấp 2 của tôi, một người đàn ông trưởng thành và mẫu mực. Thầy kết hôn với người con gái thầy yêu từ thời đại học, là người khiến thầy quyết giữ mình trong sạch cho tới khi bước vào thánh đường. Trong suốt thời gian yêu nhau, tuyệt nhiên chưa bao giờ thầy đòi hỏi cô phải thỏa mãn chuyện ấy cho mình. Đối với thầy, tình yêu và sự nam tính đích thực không nằm ở việc lợi dụng người yêu để tìm cách thỏa mãn bản thân, mà là khả năng kiềm chế, hiểu và tôn trọng cảm xúc của người mình yêu. Có thể các bạn sẽ không tin câu chuyện này, có thể các bạn sẽ nghĩ, biết đâu họ quan hệ rồi mà không kể ra đấy thôi. Nhưng nhìn vào cách thầy đối xử với vợ và cách họ xây dựng hạnh phúc gia đình suốt 10 mấy năm qua, tôi tin rằng đó là sự thật. Qua 2 câu chuyện tôi vừa kể ở trên, chúng ta đều có thể thấy rõ sự khác biệt giữa một người đàn ông trưởng thành và một chàng trai nội tiết tố. Một người tìm kiếm sự thỏa mãn cá nhân mà không quan tâm đến cảm xúc của người khác. Còn một người sẵn sàng hy sinh và tôn trọng người mình yêu. Nếu là các bạn sẽ chọn ai? Liệu các bạn có muốn yêu một người đàn ông như thầy Chung hay một gã trai tồi như chồng của chị tôi? Các bạn thân mến, nếu các bạn đang trong một mối quan hệ mà chàng trai bên cạnh liên tục đòi hỏi các bạn phải làm chuyện ấy, hay tệ hơn là các bạn đang dần có xu hướng chiều theo mong muốn của anh ta, hy vọng rằng điều đó sẽ khiến anh ta yêu mình hơn, thì tôi mong các bạn hãy dừng lại ngay lập tức. Một sự thật phũ phàng là các cô gái biến mình trở thành thú vui tiêu khiển cho những chàng trai như vậy sẽ không bao giờ được anh ta đưa về nhà ra mắt ba mẹ, và càng không thể được cưới về làm vợ. Anh ta sẽ chỉ đi lừa tình thật nhiều cô gái cho đến khi anh ta thực sự trưởng thành, và rồi chọn một cô nàng trong trắng tốt bụng để kết hôn, chứ không phải là người mà đối với họ chỉ là niềm vui qua đường. Vậy nên, nếu các bạn thấy người mình yêu chỉ quan tâm đến thể xác hơn là cảm xúc của bạn, hay các bạn đang phải gồng mình cố gắng giữ chân họ bằng cách chiều theo những ham muốn khiếm nhã ấy, thì các bạn hãy mạnh mẽ bước ra khỏi mối quan hệ đó và đừng bao giờ ngoảnh đầu lại. Hãy tự cứu lấy mình trước khi các bạn trở thành một trong những cô gái bị lợi dụng rồi bị bỏ rơi. Hãy yêu một người trân trọng bạn vì chính con người bạn, chứ không phải vì những gì bạn có thể trao cho họ. Chàng trai thứ tư, tên tội phạm ngọt ngào. Cũng giống như chàng trai nội tiết tố, tên tội phạm ngọt ngào cũng có những ham muốn lệch lạc và quan niệm sai lầm về tình yêu, nhưng lại ở một tầm cao mới, thông minh hơn, tinh vi hơn, để khiến mình trở nên đặc biệt nguy hiểm. Nếu chàng trai nội tiết tố thẳng thừng đòi hỏi xem tình dục là thước đo tình yêu, thì tên tội phạm ngọt ngào lại dùng chiến thuật lạc mềm buộc chặt với các cô gái. Vì hắn hiểu rằng trong khi đàn ông không cần lý do để quan hệ, phụ nữ lại cần một lý do. Vậy nên hắn sẽ không gấp gáp, kiên nhẫn, sẵn sàng đầu tư thời gian và công sức, biến bản thân thành một người đàn ông hoàn hảo trong mắt các bạn, khiến các bạn tin rằng hắn yêu các bạn thật lòng, và rồi từng bước dẫn dắt các bạn đi theo ý muốn xấu xa của hắn. Hắn biết cách tạo cảm giác an toàn, biết khi nào tiến, khi nào lùi, để các bạn tự nguyện bước vào chiếc bẫy mà hắn đã tự giăng sẵn. Hắn sẽ không bao giờ nói thẳng, nếu yêu anh thì em chứng minh cho anh đi. Điều đó quá thô thiển. Thay vào đó hắn sẽ thủ thỉ, anh có thể chờ em, nhưng anh thực sự rất yêu em, anh chỉ muốn gần em hơn, muốn cả hai không còn khoảng cách. Hắn sẽ không vội vàng, không áp lực. Hắn kiên trì gieo vào tâm trí các bạn những suy nghĩ như:
Anh ấy không đòi hỏi tôi như những chàng trai khác tôi từng gặp. Anh ấy thật lịch lãm. Một người như vậy mà để vụt mất thì tiếc lắm. Anh ấy phải là của tôi, nhưng phải thế nào để giữ chân anh ấy đây? Có phải tôi cứng nhắc quá rồi không? Có phải tôi chưa yêu anh ấy đủ nhiều không? Và rồi đến một lúc nào đó, chính các bạn sẽ là người chủ động bước qua ranh giới. Nhưng điều đáng sợ nhất là sau khi tên tội phạm ngọt ngào đạt được những điều hắn muốn, hắn sẽ thay đổi. Hắn sẽ không còn quan tâm, không yêu thương chiều chuộng hay không còn trân trọng các bạn như trước nữa. Hắn có thể chán, có thể tìm kiếm một mục tiêu mới. Và các bạn, từ một cô gái từng được nâng niu, yêu thương, chiều chuộng, bỗng trở thành một cái tên trong danh sách người lạ không tên của hắn. Vậy làm sao để tôi nhận biết một tên tội phạm ngọt ngào? Các bạn có thể dựa vào những dấu hiệu sau. Hắn luôn dịu dàng, nhưng có lúc các bạn lại cảm thấy bất an một cách khó hiểu. Hắn tỏ vẻ kiên nhẫn, nhưng luôn tìm cách kéo các bạn lại gần hơn giới hạn đã vạch ra trước đó. Hắn không bao giờ ép buộc, nhưng lời nói của hắn khiến các bạn tự đặt áp lực lên chính mình. Hắn biết cách nói những điều các bạn muốn nghe, nhưng lại khiến các bạn hoài nghi giá trị của chính mình. Nếu các bạn nhận thấy mối quan hệ của mình đang có những dấu hiệu ấy, thì xin các bạn hãy cẩn thận. Đừng để bản thân rơi vào vòng xoáy của thứ tình yêu ảo. Các bạn tưởng rằng mình đang yêu và được yêu, nhưng thực chất chỉ là một phần trong kế hoạch chinh phục của một kẻ giỏi thao túng cảm xúc. Nếu các bạn hy vọng tìm thấy một tình yêu đích thực, thì hãy tìm một chàng trai có đạo đức và mẫu mực như người thầy tiếng Anh của tôi, chứ không phải một anh chàng chỉ đơn giản là đang giả bộ chịu đựng. Chàng trai thứ 5, chàng kiểm soát. Tôi khá bất ngờ khi cuốn sách này cũng đề cập đến tuýp người đàn ông gia trưởng, nhưng tác giả lại gọi họ bằng một cái tên nhẹ nhàng hơn, chàng kiểm soát. Nghe có vẻ bớt gay gắt, nhưng thực tế về bản chất của họ cũng không khác nhau là mấy. Tôi biết rằng khi bàn về chủ đề này, chắc chắn sẽ có nhiều luồng ý kiến trái chiều, đặc biệt từ phía các anh nam. Sẽ có những anh chàng lên tiếng phản bác như gia trưởng mới lo được cho em, phụ nữ nên cần một người đàn ông vững vàng, biết quyết đoán chứ. Hay thậm chí còn có người nói phụ nữ không thích đàn ông gia trưởng, nhưng họ lại yêu cái sự bảo bọc của đàn ông gia trưởng. Xét về ngôn ngữ học, từ gia trưởng vốn dĩ không mang ý nghĩa tiêu cực. Nó đơn giản chỉ người đứng đầu, người có khả năng gánh vác và đảm nhận trọng trách trong gia đình. Tuy nhiên, khi đi vào thực tế, một số người lại biến gia trưởng thành độc đoán và kiểm soát, giành lấy quyền làm chủ để áp đặt suy nghĩ và hành vi lên người khác. Mà điều này thì không hề phù hợp trong chuyện tình cảm, đặc biệt là trong đời sống hôn nhân và gia đình. Lãng mạn hay kiểm soát? Ngày mới biết yêu, tôi cũng giống như bao cô gái khác, mê đắm những câu chuyện ngôn tình, nơi các tổng tài bá đạo luôn khẳng định chủ quyền bằng câu nói em là của tôi. Tôi từng nghĩ rằng một chàng trai càng hay ghen, càng muốn kiểm soát mình thì chứng tỏ anh ta yêu mình nhiều. Tôi thậm chí còn thấy tự hào nếu người yêu lúc nào cũng quan tâm, muốn biết mình đi đâu, với ai, làm gì. Nhưng lâu dần, tôi nhận ra sự quan tâm ấy khiến tôi ngột ngạt, khó chịu và mất tự do. Ban đầu, nó chỉ là những câu hỏi quan tâm nhẹ nhàng như em đang ở đâu, ai đi cùng em vậy? Sao em chưa trả lời tin nhắn anh hả bé? Em mặc cái váy này đẹp nhưng hơi ngắn đấy, lần sau em đừng mặc nữa nhé, anh không thích đâu. Dần dần, những câu hỏi ấy không còn là sự quan tâm nữa, mà trở thành những yêu cầu, những quy tắc ngầm tôi buộc phải tuân theo. Nếu tôi đi chơi với bạn bè, anh ta sẽ kiểm tra giờ giấc. Nếu tôi không trả lời tin nhắn ngay lập tức, anh ta sẽ giận dỗi, thậm chí là chặn liên lạc. Nếu tôi mặc một chiếc váy mà anh ta không thích, anh ta sẽ ở đó càm ràm cả buổi cho đến khi nào tôi chịu bỏ chiếc váy đó đi thì thôi. Và thế là từ một cô gái yêu đời, tự do, tôi dần trở thành người lúc nào cũng lo lắng. Anh ấy cũng chỉ muốn tốt cho mình mà. Mình làm vậy có khiến anh ấy buồn không ta? Mình có nên đi gặp bạn thân không? Hay thôi để anh ấy khỏi khó chịu nhỉ? Anh ấy yêu mình nên mới vậy thôi mà. Đáng lẽ ra mình phải thông cảm cho anh ấy mới đúng chứ. Cứ thế, tình yêu không còn là niềm vui nữa, mà nó biến thành một chiếc lồng sắt giam lỏng tôi lại bên trong. Vậy trong tình yêu, chàng kiểm soát này là một người như thế nào? Chàng kiểm soát không chỉ là người có chính kiến hay quyết đoán trong công việc,
Điều đáng nói ở đây là anh ta luôn muốn kiểm soát cả cuộc sống và suy nghĩ của người khác, đặc biệt là người yêu. Đối với họ, yêu đồng nghĩa với sở hữu. Họ muốn đối phương phải đi theo những quy tắc mình đặt ra, phải cư xử đúng với những tiêu chuẩn mà họ cho là hợp lý. Nếu cô gái ấy có suy nghĩ phản kháng, không làm theo ý họ, chàng kiểm soát sẽ cảm thấy khó chịu, bực tức, thậm chí tìm cách ép buộc cô ấy phải nghe lời. Tôi biết rằng có nhiều cô gái không nhận ra bản thân đang bị kiểm soát, hoặc tệ hơn, họ nhầm lẫn giữa sự kiểm soát với tình yêu. Một chàng trai mạnh mẽ, quyết đoán có thể khiến các bạn cảm thấy an toàn. Nhưng đến một lúc nào đó, các bạn sẽ nhận ra mình không còn được tự do, mà phải thay đổi từng chút một, chỉ để phù hợp với hình mẫu mà anh ấy mong muốn. Điều đáng sợ nhất khi yêu một chàng trai như vậy là gì? Đó là các bạn sẽ dần đánh mất chính mình. Hãy hình dung các bạn sẽ ra sao nếu không còn được làm những điều mình thích. Sẽ ra sao nếu các bạn không còn dám bày tỏ những suy nghĩ của riêng mình, lúc nào cũng phải suy nghĩ xem liệu điều đó có khiến anh ấy phật lòng hay không. Sẽ ra sao nếu các bạn cảm thấy có lỗi ngay cả khi mình không làm gì sai cả. Và sẽ ra sao nếu các bạn bị cô lập khỏi gia đình và bạn bè chỉ vì anh ấy muốn giữ các bạn trong một thế giới chỉ có hai người, một thế giới mà anh ấy là người đặt ra tất cả mọi quy tắc. Nếu một ngày các bạn phải tự hỏi tại sao tôi không cảm thấy bình yên trong mối quan hệ này, thì đó là lúc các bạn biết mình cần dừng lại. Vì một mối quan hệ lành mạnh không bao giờ khiến các bạn phải đặt ra câu hỏi như vậy. Một người đàn ông thực sự yêu bạn sẽ không cần kiểm soát để chứng tỏ rằng họ yêu bạn nhiều đến mức nào. Thay vào đó, anh ấy sẽ tôn trọng và lắng nghe bạn. Quan trọng nhất, anh ấy sẽ để bạn được là chính mình. Vậy nên, đừng quen một chàng kiểm soát nhé các cô gái. Chàng trai cuối cùng, chàng lớn tuổi. Tôi hỏi thật, các bạn có nghĩ trong tình yêu tuổi tác có quan trọng không? Tôi tin sẽ có người nói có, người nói không. Người xưa có câu, hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, vô duyên đối diện bất tương phùng. Nghĩa là có duyên thì dù cách xa nghìn dặm vẫn gặp mặt, không có duyên thì dù ở ngay trước mắt cũng chẳng thể nên đôi. Vì thế, đối với những người cho rằng tình yêu không câu nệ chuyện tuổi tác, họ cũng có cái lý của riêng họ. Nhưng nếu mọi chuyện đơn giản chỉ có vậy, thì Jason đã không đặt tựa đề cho chàng trai thứ 6 với cái tên đầy dấu chấm hỏi như thế này rồi. Khi một mối quan hệ có sự chênh lệch về tuổi tác, nhưng cả hai đã đủ trưởng thành và chín chắn, càng bên nhau lâu thì tuổi tác dần dần không còn là vấn đề. Sẽ chẳng có ai để ý một cặp đôi 30 và 36 tuổi hẹn hò với nhau cả. Nhưng nếu đó là một chàng trai lớp 12 theo đuổi một cô gái lớp 8, thì nó lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Về nguyên tắc, nếu các bạn đang để ý đến một chàng lớn tuổi, hãy tự hỏi bản thân, nếu tôi ở độ tuổi anh ấy, liệu tôi có hẹn hò với một người bằng tuổi tôi bây giờ không? Nếu suy nghĩ đó làm bạn bật cười, có lẽ bạn nên suy nghĩ lại về mối quan hệ này. Nhiều cô gái trẻ cảm thấy bị hấp dẫn bởi những chàng trai lớn tuổi hơn. Tại sao ư? Theo các nghiên cứu khoa học, bộ não của phụ nữ trưởng thành sớm hơn nam giới từ 2 đến 3 năm. Vậy nên sự non nớt, bồng bột và thiếu tinh tế của những chàng trai cùng tuổi khó có thể thu hút được sự chú ý của các cô gái. Tuy nhiên, các bạn nữ cũng cần nhận ra rằng những chàng trai lớn tuổi thường không thích hẹn hò với những cô gái quá trẻ so với họ đâu. Nếu anh ấy thực sự trưởng thành, anh ấy sẽ ưu tiên tìm kiếm một người ngang tầm với mình, chứ không phải một cô gái mới lớn. Nếu một người đàn ông lớn tuổi chủ động theo đuổi một cô gái chưa thực sự trưởng thành về tâm lý, hãy tự hỏi anh ấy đang tìm kiếm điều gì. Tình yêu không có công thức chung, nhưng có một thực tế, càng chênh lệch về tuổi tác, sự khác biệt càng rõ rệt. Khi ta còn trẻ, những khác biệt ấy không chỉ nằm ở con số, mà còn ở cách nhìn nhận cuộc sống, cách yêu và cách nghĩ. Tôi từng gặp một cô gái 20 tuổi say đắm một người đàn ông hơn mình cả chục tuổi. Cô ấy nói anh ấy trưởng thành, điềm đạm, biết cách dỗ dành em. Ở bên anh ấy em thấy an toàn. Nghe thì có vẻ rất ổn đúng không? Nhưng khi tôi hỏi em, nếu em lớn hơn 10 tuổi, liệu em có hẹn hò với một chàng trai bằng tuổi em bây giờ không? Suy nghĩ một hồi lâu, em bật cười và lắc đầu. Chắc là không đâu chị. Rõ ràng, điều đó nói lên một thực tế.
Đôi khi không phải chúng ta yêu con người họ, mà chúng ta yêu cảm giác mà họ mang lại. Một sự thật đáng buồn là một số cô gái bị thu hút bởi đàn ông lớn tuổi không hẳn vì tình yêu, mà vì họ đang tìm kiếm cảm giác an toàn, sự quan tâm, những điều đáng lẽ họ nên nhận được từ gia đình, đặc biệt là từ người cha. Khi một cô gái không có được sự gần gũi, yêu thương từ người cha của mình, cô ấy dễ tìm kiếm những điều đó từ những người đàn ông khác, và đáng tiếc không phải ai cũng có ý tốt. Trong cuốn sách My Distant Dad, tạm dịch là Người bố xa cách của Chet Diamond, nhà trị liệu hôn nhân và gia đình người Mỹ, chia sẻ kinh nghiệm cá nhân của mình khi vắng bóng người cha trong cuộc đời. Sau 2 lần ly hôn và nhiều năm hành nghề trị liệu hôn nhân và gia đình, Diamond đã xác lập được mối quan hệ giữa sự tổn thương vì thiếu cha và những khó khăn của ông. Ông viết, biết đâu nếu tôi chữa lành được quá khứ, thì trên thực tế tôi sẽ chữa lành được mối quan hệ hiện tại của mình. Nghiên cứu cho thấy, những cô gái lớn lên trong một gia đình thiếu vắng tình yêu của cha, hoặc có một người cha lạnh lùng, khó gần, họ khao khát được yêu thương, được công nhận. Và rồi khi một người đàn ông lớn tuổi hơn đến bên, nhẹ nhàng, chín chắn, biết cách làm cho họ cảm thấy mình đặc biệt, họ dễ dàng rung động. Đó không phải là tình yêu, mà đó là sự bù đắp. Trong sách Bạn xứng đáng có một tình yêu đẹp, có một câu nói mà tôi rất thích. Hậu quả của việc lớn lên mà vắng bóng đi hình ảnh người cha là những cậu con trai thích cầm súng và những cô con gái trên tay là những đứa trẻ. Người cha đóng một vai trò đặc biệt trong việc hình thành giới tính và hiểu biết của con gái về mối quan hệ nam nữ. Tình yêu và sự đồng hành của người cha sẽ giúp con gái tự tin vào sự nữ tính của mình, góp phần giúp cô ấy cảm thấy mình xứng đáng được yêu thương. Điều đó sẽ mang lại cho các cô gái cảm giác tự do, độc lập và tự tin hơn trong các mối quan hệ tình cảm sau này. Rằng họ sẽ chỉ chọn những người tốt hoặc tốt hơn cha của mình. Tôi không nói rằng mọi mối quan hệ chênh lệch tuổi tác đều sai hay đàn ông lớn tuổi ai cũng tệ. Nhưng chắc hẳn các bạn đã từng nghe qua khái niệm grooming, hành vi kết thân và thao túng trẻ em với mục đích lạm dụng tình dục. Giả sử nếu các bạn biết một cô gái 18 tuổi đang hẹn hò với một người đàn ông lớn tuổi có hành vi grooming như vậy, liệu các bạn có để cho cô bé ấy tiếp tục mối quan hệ với người đàn ông đó không? Và này cô bạn nữ sinh lớp 10 kia ơi, nếu em đang hẹn hò với một nam sinh lớp 12, em có hy vọng anh ta sẽ trải qua 2 năm đại học mà không có em ở cạnh không? Và nó cũng không khôn ngoan lắm khi em chọn cùng một trường đại học chỉ để ở bên anh ta sau này. Hoặc nếu cả hai học khác trường thì chắc chắn em và anh ta phải trải qua 6 năm kế tiếp trong xa cách. Có bao giờ em tự hỏi, khi anh ấy gặp những cô gái khác ở trường đại học vào năm sau, liệu anh ấy vẫn sẽ theo đuổi một nữ sinh trung học như mình chứ? Tỉnh táo lên cô gái, đây không phải là cách xây dựng nền tảng cho một mối quan hệ lâu dài. Đừng chỉ vì sống cho giây phút hiện tại mà quên mất tương lai của mình. Yêu một người trưởng thành hơn không có nghĩa là ta sẽ được che chở mãi mãi. Chúng ta cần học cách tự bảo vệ chính mình, bởi vì dù người ấy có thật lòng yêu thương ta đến đâu, họ cũng không thể luôn ở bên để che chắn mọi sóng gió suốt cuộc đời ta được. Chúng ta cần học cách tự trưởng thành nếu muốn yêu một người trưởng thành. Tự do, độc lập, đồng hành, nâng đỡ và phát triển, đó mới là những nền tảng để xây dựng một mối quan hệ lâu dài. Vậy là tôi vừa chia sẻ cho các bạn 6 kiểu chàng trai các bạn không nên hẹn hò. Kết thúc phần thứ nhất của lá thư. Nhìn qua một lượt danh sách này, có lẽ các bạn sẽ bất ngờ. Vậy thì còn lại ai nữa đâu? Những kiểu con trai bạn nói tôi đều từng gặp cả rồi. Còn những người đàn ông tốt hơn thì đã có vợ, không thì đi tu, hoặc đang ở trong viện dưỡng lão. Liệu có còn người tốt nào dành cho tôi không? Câu trả lời là còn chứ. Và chìa khóa mở cánh cửa tình yêu đó không ai khác ngoài chính các bạn. Có một đoạn kết ở trong sách mà tôi rất tâm đắc. Nếu các bạn nghiên cứu lịch sử của các nền văn minh, các bạn sẽ nhận thấy rằng, theo truyền thống, phụ nữ là những người canh giữ đạo đức. Người ta nói nếu phụ nữ không đuổi theo những cách cư xử đúng đắn thì không ai khác có thể làm được. Cố Tổng giám mục Fulton John Sheen đã từng nói, tình yêu càng cao cả, càng đòi hỏi ở chúng ta nhiều hơn để phù hợp với tình yêu đó. Mức độ của bất cứ nền văn minh nào đều tùy thuộc vào giá trị của người phụ nữ.
khi một người đàn ông yêu một người phụ nữ, anh ta phải cố gắng để trở nên xứng đáng với cô ấy. Khi người phụ nữ có phẩm hạnh, nhân cách cao thượng, tận tâm với sự thật, công bằng và tốt đẹp, người đàn ông sẽ phải khao khát trở nên tốt đẹp hơn để xứng đáng với cô ấy. Lịch sử của nền văn minh thực sự có thể được viết theo giá trị của phụ nữ. Hay theo lời của nhà triết học thế kỷ 19 Søren Kierkegaard, phụ nữ là tiếng lương tâm của người nam. Vì vậy, chìa khóa dẫn đến cánh cửa tình yêu hạnh phúc chính là phụ nữ. Nếu các bạn coi việc gặp một người đàn ông tốt là điều không thể, các bạn sẽ không bao giờ bận tâm đến việc đặt tiêu chuẩn đủ cao để thu hút người đó. Những người đàn ông tốt, họ có tồn tại chứ, và họ cũng đang đi tìm những cô nàng có phẩm giá, đoan trang và tiết hạnh. Vì vậy, đừng phớt lờ tiếng nói lương tâm hay từ bỏ những khát khao sâu thẳm trong trái tim mình. Nếu các bạn đang mắc kẹt trong một mối quan hệ không lành mạnh, hãy dũng cảm bước ra. Đừng lãng phí tuổi trẻ để cố gắng thay đổi một chàng trai hoặc nuôi hy vọng rằng anh ta sẽ tự nhiên trở nên tốt hơn. Chúng ta xứng đáng với những điều tuyệt vời hơn thế. Trái đất có gần 8 tỷ người, chẳng lẽ lại không có ai phù hợp dành cho bạn hay sao? Bây giờ chúng ta sẽ đến với phần tiếp theo của lá thư, tìm hiểu ý nghĩa thực sự của việc hẹn hò và cách để hẹn hò sao cho đúng thông qua 6 nguyên tắc hẹn hò thế kỷ. Chúng ta đều biết rằng để bước vào một mối quan hệ tình cảm, thông thường chúng ta sẽ đi theo một trình tự cơ bản sau. Đầu tiên là cảm nắng, tiếp theo là tìm hiểu, sau đó là hẹn hò chính thức, kế tiếp là yêu sâu đậm, và nếu tình cảm đủ chín mùi, có thể tiến tới hôn nhân. Theo các bạn, đâu là giai đoạn quan trọng nhất trong cả quá trình này? Với tôi, đó là giai đoạn hẹn hò. Tôi đã từng nghe nhiều cô gái quan ngại về chuyện lấy chồng, sinh con, nhưng hiếm khi tôi nghe các nàng than thở về việc không thích đi hẹn hò với một anh chàng đẹp trai nào đó. Thật vậy, giai đoạn hẹn hò gần như luôn là khoảng thời gian đẹp nhất, vui nhất và ngọt ngào nhất của các cặp đôi. Thế nhưng đôi khi chúng ta chỉ tập trung vào chuyện hẹn hò mà lại vô tình quên đi hoặc chẳng mấy bận tâm đến ý nghĩa thật sự của việc hẹn hò. Tại sao tôi lại hẹn hò và hẹn hò như thế nào mới đúng? Câu hỏi thứ nhất, ý nghĩa thực sự của việc hẹn hò là gì? Tôi có một nhóm bạn thân là con gái chơi với nhau từ hồi trung học và có thể chia họ thành 2 nhóm sau. Nhóm thứ nhất rất thích việc hẹn hò. Nhóm thứ hai muốn có người yêu nhưng lại lười hẹn hò. Một đứa bạn thuộc nhóm thứ hai từng than thở với tôi rằng càng ngày tao càng lười yêu mày ạ. Nghĩ đến chuyện phải tìm hiểu một người, rồi hẹn hò, rồi yêu, lỡ không hợp lại chia tay, rồi lại phải bắt đầu từ đầu với người khác. Ôi sao mà mệt mỏi quá, giá mà yêu phát rồi cưới luôn cho nhanh, đỡ tốn thời gian. Tôi chỉ biết bật cười trước lời than vãn ấy. Quả thực, với một thế giới ngày càng vội vã như hiện tại, có lẽ không ít người cũng có chung suy nghĩ với cô ấy. Việc tìm hiểu, hẹn hò rồi yêu đương, để rồi có thể đi đến hoặc không đi đến hôn nhân, tất cả đều tốn thời gian, công sức và cảm xúc. Nhưng liệu yêu phát rồi cưới luôn có thực sự giúp ta tiết kiệm thời gian, hay chỉ là cách đốt cháy giai đoạn để rồi đối mặt với những vấn đề lớn hơn sau này? Bản chất của giai đoạn hẹn hò không phải là một bước thủ tục trước khi cưới, mà đó là khoảng thời gian quý giá giúp ta hiểu hơn về đối phương, về chính mình và về cách cả hai có thể đồng hành cùng nhau. Nếu bỏ qua giai đoạn này, làm sao ta biết được người ấy có thực sự phù hợp? Một cuộc hôn nhân không xuất phát từ sự thấu hiểu dễ trở thành một canh bạc đầy rủi ro. Thay vì nghĩ rằng hẹn hò là mất thời gian, hãy xem đó là cơ hội để học hỏi, trưởng thành và tìm thấy một người thực sự xứng đáng để gắn bó cả đời. Vì vậy, đừng ngại hẹn hò, nhưng hãy hẹn hò một cách có chọn lọc và thông minh. Và để làm được điều đó, trước tiên, hãy tránh 6 kiểu chàng trai mà tôi đã đề cập ở phần đầu của bức thư. Câu hỏi thứ hai, tại sao tôi hẹn hò và hẹn hò như thế nào mới đúng? Một trong những câu hỏi mà tôi tin chắc là 90% chẳng ai trong chúng ta tự hỏi bản thân khi đang muốn hẹn hò. Tại sao tôi lại hẹn hò? Điều gì khiến tôi quyết định hẹn hò với một người xa lạ mà có thể trước đó mấy ngày tôi còn chẳng biết họ thực sự là ai? Có người hẹn hò để củng cố hình ảnh hoặc tăng mức độ nổi tiếng của bản thân. Có người hẹn hò vì sợ cô đơn. Có người cảm thấy áp lực khi xung quanh ai cũng có đôi có cặp, hoặc hy vọng tìm được sự gần gũi mà người khác đang có.
Thậm chí có người bước vào một mối quan hệ mà không thực sự hiểu lý do tại sao. Chỉ vì anh ấy quá dễ thương và còn ngỏ ý muốn tôi làm bạn gái, cớ gì tôi lại từ chối chứ? Không bàn về chuyện đúng sai, theo tôi lý do phù hợp nhất mà nhiều người sẽ lựa chọn khi hẹn hò đó là tìm cho mình một người bạn đời. Nghe có vẻ hơi nghiêm túc và lỗi thời quá các bạn nhỉ? Dù là vậy, nhưng thực tế nhiều người trẻ ngày nay vẫn coi đó là một lựa chọn sáng suốt giữa vô vàn mối quan hệ chóng vánh, hời hợt và thiếu lý trí. Những người đã dành nhiều năm tháng hẹn hò chỉ vì những lý do không thực sự sâu sắc, thường than phiền rằng họ đã lãng phí quá nhiều thời gian mà chẳng đi đến đâu. Nếu các bạn hẹn hò mà không có ý định nghiêm túc, thì sớm muộn cũng sẽ kết thúc và chia tay trong đau khổ. Nói cách khác, các bạn đang vô tình thực hành cách để ly dị trong tương lai. Vậy tôi phải làm gì đây? Khi nhắc đến chuyện hẹn hò, các cô gái thường được căn dặn đủ thứ về những điều không nên làm. Dù những điều đó có thể cần thiết, nhưng nhiều lúc chúng lại khiến ta bối rối, không biết đâu mới là điều đúng, điều nên làm. Nhiều cô gái trẻ cảm thấy cô đơn trên hành trình tìm kiếm câu trả lời cho những băn khoăn về tình yêu và sự thân mật. Thế nên, không ít người vội vàng lao vào một mối quan hệ chỉ vì cảm xúc quá mạnh mẽ, nhưng lại không có định hướng rõ ràng. Và thế là những cuộc tình đau khổ bắt đầu, đơn giản chỉ vì cả hai bạn không nghĩ đến một điều cơ bản rằng việc bạn thích ai đó không đồng nghĩa với việc bạn nên hẹn hò với người ấy. Trong cuộc đời, các bạn sẽ gặp vô số chàng trai thú vị, quyến rũ, xuất sắc, nhưng không có nghĩa là ai cũng phù hợp để hẹn hò hay cưới làm chồng. Nếu không hiểu điều này, các bạn sẽ rất dễ rơi vào những mối quan hệ độc hại. Vậy làm sao để biết chàng trai nào xứng đáng để tôi nói em đồng ý? Sau đây là một số nguyên tắc hẹn hò thế kỷ mà tôi đã áp dụng thành công để có thể gặp được tình yêu của đời mình. Nguyên tắc thứ nhất, hãy chắc chắn rằng cả bạn và người ấy đã thực sự buông bỏ quá khứ và hoàn toàn chữa lành trước khi bước vào mối quan hệ. Trong khoảng thời gian tìm hiểu, tôi được người yêu hiện tại kể lại câu chuyện mối tình đầu dang dở của anh. Ngày ấy, anh từng thầm thương một cô bạn cùng lớp suốt một thời gian dài. Nhưng lúc đó cô ấy đã có người yêu, vậy nên anh chỉ có thể giữ tình cảm ấy cho riêng mình. Rồi bỗng một ngày, cô bạn ấy chia tay người yêu chỉ vì cả hai không còn hòa hợp. Nghĩ rằng đây là cơ hội tốt, anh dũng cảm bày tỏ tình cảm với người bạn kia và họ nhanh chóng hẹn hò, khi cô ấy chỉ vừa chia tay người yêu ít lâu. Mặc cho anh yêu cô gái ấy hết lòng, nhưng rồi anh nhận ra mình chỉ là người thay thế. Cô ấy thú thật bản thân vẫn chưa thể quên được người cũ, và cuối cùng cô ấy rời xa anh để quay về bên người kia. Một thời gian sau đó họ kết hôn. Từ nỗi đau của cuộc tình ấy, anh rút ra cho mình một bài học sâu sắc. Không nên bước vào một mối quan hệ khi một trong hai người vẫn còn vướng bận quá khứ, vì điều đó có thể gây tổn thương cho cả hai. Nếu cảm xúc dành cho người cũ chưa thực sự khép lại, mối quan hệ mới có nguy cơ trở thành một cách lấp đầy khoảng trống thay vì được xây dựng trên tình cảm chân thành. Khi tâm trí vẫn còn hướng về chuyện cũ, bạn hoặc đối phương có thể vô thức so sánh người mới và người cũ, tạo ra áp lực không đáng có. Hơn nữa, một người chưa hoàn toàn buông bỏ quá khứ sẽ khó sẵn sàng cho một cam kết nghiêm túc, khiến mối quan hệ rơi vào trạng thái mơ hồ và dễ đổ vỡ. Cảm xúc sau chia tay thường chưa ổn định, có thể dao động giữa tiếc nuối, đau buồn hoặc cô đơn, dẫn đến những quyết định sai lầm. Vì vậy, thay vì vội vàng bắt đầu một hành trình mới, hãy dành thời gian để chữa lành và tìm lại sự cân bằng. Khi lòng đã nhẹ nhàng, tình yêu mới sẽ đến một cách tự nhiên và trọn vẹn hơn. Nhưng làm sao biết bản thân hay đối phương đã hoàn toàn chữa lành? Thật ra không có một câu trả lời hay mốc thời gian cụ thể nào cho câu hỏi này. Có người cần ít nhất 4 đến 5 tháng, cũng có người mất 1 đến 2 năm. Điều đó còn phụ thuộc vào bạn và đối phương có thật sự muốn buông bỏ hay không. Tuy nhiên theo tôi, không nên vội bước vào một mối quan hệ mới ngay sau khi vừa chia tay chỉ 1 đến 3 tháng, hoặc thậm chí chỉ mới vài tuần. Bởi vì khoảng thời gian đó quá ngắn để trái tim trở nên vững vàng và sẵn sàng cho một tình yêu mới. Nếu một người khẳng định rằng họ đã quên người yêu cũ chỉ sau 1 đến 3 tháng, các bạn có thể tự hỏi liệu họ có từng thực sự yêu người kia hay không. Đừng vội vui mừng vì ai đó quên nhanh người cũ. Hãy lo lắng vì sao họ có thể quên nhanh như thế, và liệu tôi có trở thành người cũ tiếp theo hay không. Nguyên tắc thứ hai, hãy bắt đầu từ nền tảng tình bạn.
Thật ra tôi và anh đã biết nhau hơn 10 năm. Anh là bạn học của chị gái tôi, nên giữa chúng tôi vốn đã có một mối quan hệ bạn bè và hiểu khá rõ về nhau. Vì thế khi bắt đầu hẹn hò, cả hai không quá bỡ ngỡ hay cần nhiều thời gian để tìm hiểu. Nhưng không phải ai cũng may mắn yêu được một người bạn thân thiết như tôi. Tuy nhiên các bạn vẫn có thể làm được. Người ta thường nói, tòa nhà càng cao thì nền móng lại càng phải vững. Một tình yêu lâu bền cũng vậy. Nó cần phải được xây dựng trên nền tảng vững chắc của tình bạn. Vì chỉ khi là bạn, ta mới có thể nhìn thấy cả ưu điểm lẫn khuyết điểm của đối phương, xem xét chúng một cách khách quan nhất mà không để cảm xúc lấn át hay chi phối như khi là người yêu. Bởi vì khi yêu, chúng ta thường có xu hướng để tình cảm giải quyết mọi vấn đề, dễ dàng bỏ qua những điều chưa phù hợp, thậm chí không còn phân biệt được đúng sai. Nhưng nếu các bạn có thể chấp nhận con người thật của họ ngay từ khi còn là bạn bè, thì xin chúc mừng, đó có thể là một tình cảm chân thành. Còn nếu không, cũng không sao cả. Đơn giản là hai người chưa thực sự phù hợp, các bạn cần thêm thời gian. Vậy thời gian xây dựng tình bạn kéo dài trong bao lâu là phù hợp? Một lần nữa, không có đáp án mặc định hay mốc thời gian cụ thể nào cho việc xây dựng tình bạn trước khi tiến đến tình yêu cả. Nó phụ thuộc vào mức độ chân thành, sự quan tâm, thấu hiểu và sự phát triển cảm xúc giữa hai người dành cho nhau. Tuy nhiên, để có được một tình bạn vững chắc, thường cần ít nhất 1 đến 2 năm. Một tình bạn chỉ kéo dài vài tháng thôi thì chưa đủ để hai người khám phá hết tính cách, quan điểm và cách ứng xử của nhau thông qua nhiều tình huống khác nhau. Có thể các bạn đã từng nghe nhiều câu chuyện về yêu từ cái nhìn đầu tiên, nhưng thực tế những mối quan hệ bền vững hiếm khi xuất phát từ sự vội vàng thoáng chốc. Tình yêu chân thành cần thời gian để trưởng thành. Đừng nghĩ rằng dành thời gian để xây dựng tình bạn là lãng phí. Nếu một chàng trai thực sự phù hợp với bạn, anh ấy sẽ không rời đi chỉ vì bạn chưa sẵn sàng tiến tới. Ngược lại, sự kiên nhẫn của anh ấy chính là dấu hiệu tốt cho thấy tình cảm mà anh ấy dành cho bạn thật sự nghiêm túc và chân thành. Vậy nên, hãy xây dựng tình yêu bắt đầu từ nền tảng tình bạn các bạn nhé. Nguyên tắc thứ 3. Hãy bước vào mối quan hệ hẹn hò khi bạn thấy mình có thể cưới anh ấy, hoặc nếu việc kết hôn là điều sẽ xảy ra trong tương lai gần. Như tôi đã đề cập trước đó, nếu các bạn hẹn hò mà không có ý định nghiêm túc, theo định hướng lâu dài thì sớm muộn gì nó cũng sẽ kết thúc và chia tay trong đau khổ. Nói cách khác, các bạn đang thực hành cách để ly dị trong tương lai. Vậy nên, nếu các bạn chưa sẵn sàng thì đừng vội hẹn hò. Còn nếu các bạn đã sẵn sàng, chúng ta sẽ đến với nguyên tắc thứ 3 nhé. Khi hai bạn đã có nền tảng xây dựng từ một tình bạn lâu dài, bạn và người ấy sẽ có thể xác định liệu hai người có thể cùng nhau xây dựng hôn nhân hay không. Nếu anh ấy không phù hợp, thì đừng bước vào mối quan hệ, vì điều đó chỉ làm tốn thời gian của cả hai. Vậy thì những phẩm chất nào các bạn cần nhìn thấy ở nơi họ? Dưới đây là 9 câu hỏi quan trọng bạn có thể tự hỏi trước khi quyết định hẹn hò. 1. Tôi có thể tin tưởng anh ấy bằng cả trái tim không? 2. Anh ấy có coi trọng mục tiêu và ước mơ của tôi không? 3. Anh ấy có đối xử tôn trọng với mọi phụ nữ hay chỉ với những người anh ấy muốn gây ấn tượng? 4. Gần đây anh ấy có chia tay ai không? Nếu có, hãy chậm lại để anh ấy có thời gian chữa lành. 5. Những người yêu cũ của anh ấy nghĩ gì về anh ấy? Hãy nhìn lại lý do tại sao mối quan hệ trước của anh ấy lại kết thúc. 6. Anh ấy có quan tâm đến hạnh phúc của tôi hay chỉ nghĩ đến bản thân mình? 7. Sau khi gặp gỡ anh ấy, tôi trở thành một người tốt hơn hay tôi cảm thấy cần thay đổi anh ấy? 8. Anh ấy có thể trở thành một người cha tốt trong tương lai không? 9. Sau khi ở bên anh ấy, tôi cảm thấy được trân trọng hay bị lợi dụng và sợ hãi? Trả lời được hết 9 câu hỏi này, các bạn sẽ biết mình có nên hẹn hò với anh chàng ấy hay không đó. Nguyên tắc thứ 4. Hãy rõ ràng về việc hẹn hò giữa hai người. Một điều các bạn cần nhớ, đừng vội vàng chấp nhận hẹn hò với bất kỳ ai mà không có sự cam kết rõ ràng. Nếu một chàng trai không đủ dũng cảm để xác định mối quan hệ với bạn một cách nghiêm túc, thì anh ấy không xứng đáng ở bên bạn. Khi một cô gái chấp nhận sự mập mờ, cô ấy có thể vô tình đánh mất sự tôn trọng từ đối phương, bởi sự dễ dãi sẽ khiến người khác nghĩ rằng cô không coi trọng giá trị của chính mình. Vậy tôi nên làm gì?
Có nên đưa ra tối hậu thư để ép anh ta xác nhận mối quan hệ này không? Câu trả lời là không. Thay vào đó, các bạn hãy giữ khoảng cách và để anh ấy tự đưa ra quyết định. Nếu sau một khoảng thời gian anh ấy vẫn còn lưỡng lự, thì đừng phí thời gian với một mối quan hệ không có tương lai như thế nữa. Bởi các bạn xứng đáng có một tình yêu tốt hơn thế, chứ không phải một cuộc tình mập mờ chỉ để lấp đầy khoảng trống, giống như bạn bè vì lợi ích, friends with benefits ấy. Nguyên tắc thứ 5, đừng làm chuyện vợ chồng khi cả hai chỉ đang hẹn hò. Thưa các bạn, khi viết những dòng này, tôi không hề có ý phán xét hay áp đặt bất kỳ ai. Tôi hiểu có nhiều bạn trẻ ngày nay ủng hộ lối sống tự do, xem việc quan hệ trước hôn nhân là chuyện bình thường. Thậm chí một số người coi nó là một cách để kiểm tra sự hòa hợp trong tình yêu. Nếu các bạn đang có suy nghĩ như vậy, tôi tôn trọng quyền lựa chọn của các bạn. Song, tôi cũng mong các bạn sẽ lắng nghe quan điểm của tôi và của những người khác, rằng chỉ nên quan hệ khi đã là vợ chồng. Bởi hơn ai hết, tôi là người đã từng có trải nghiệm ấy, nên tôi hiểu và cũng đã phải gánh chịu rất nhiều hệ quả, bị lợi dụng, bị bạo hành tâm lý, bị tổn thương tình cảm. Tôi nhận ra rằng mình đã đánh mất đi rất nhiều thứ quý giá mà không bao giờ có thể lấy lại được. Nếu được quay trở lại ngày hôm ấy, tôi chắc chắn sẽ làm mọi thứ để ngăn bản thân lại. Và nếu có cơ hội, tôi sẽ viết một lá thư khác để chia sẻ rõ hơn về chủ đề này. Chúng ta thường bị lầm tưởng rằng tình dục là cách để thể hiện tình yêu, rằng nếu ai đó thực sự yêu mình, họ sẽ muốn trao thân cho mình hoặc muốn mình trao thân cho họ. Nhưng sự thật là mối quan hệ không thể bền vững chỉ nhờ vào tình dục, mà nó còn bao gồm nhiều thứ khác nữa, như sự hy sinh, sự tôn trọng, sự cho đi, sự ở cùng. Mà những điều đó thì thường xuất hiện trong một mối quan hệ giữa vợ và chồng nhiều hơn so với một mối quan hệ hẹn hò thông thường. Theo nhiều thống kê nghiên cứu ở Mỹ đã chứng minh rằng quan hệ trước hôn nhân đồng nghĩa với việc đánh đổi cơ hội hạnh phúc trong tương lai. Theo nghiên cứu, các cặp đôi quan hệ tình dục trước hôn nhân thường dùng tình yêu làm lý do biện minh cho hành động này. Tuy nhiên, thực tế cho thấy 80% những mối quan hệ ấy thường sẽ không kéo dài quá 6 tháng. Do đó không có cái gọi là tình yêu ở đây, mà đó chỉ là sự biện hộ cho đam mê xác thịt theo lối bản năng. Ngược lại, những cặp đôi lựa chọn việc không quan hệ thực sự có mối quan hệ tốt hơn, biểu hiện rõ qua việc họ trở nên gắn bó hơn và tỷ lệ ly hôn cũng ít hơn. Đối với những cô gái quan hệ sớm, tỷ lệ ly hôn trong 10 năm đầu cao hơn 60% so với các cô gái giữ trinh tiết. Nghiên cứu cũng cho thấy các cặp vợ chồng giữ gìn trinh tiết tới khi kết hôn đều có tỷ lệ hạnh phúc, tỷ lệ hài lòng trong tình dục và tỷ lệ hòa hợp trong suy nghĩ cao hơn so với các cặp đã quan hệ. Có đến 56% phụ nữ giữ gìn trinh tiết cho rằng họ rất hạnh phúc sau khi kết hôn, trong khi chỉ có 37% phụ nữ có quan hệ trước hôn nhân cảm thấy điều này. So với các cô gái giữ gìn trinh tiết, những cô gái quan hệ tình dục trước hôn nhân có khả năng mắc các bệnh tình dục cao hơn từ 1,5 đến 10 lần. Khả năng phá thai cao gấp 4 lần, khả năng trở thành mẹ đơn thân cao gần 8 lần. Số người bị trầm cảm cao gấp 3 lần. Hơn một nửa trong số các cô gái quan hệ trước hôn nhân không cảm thấy hạnh phúc khi ở tuổi 20 và hơn một nửa trong số đó sẽ ly dị trước tuổi 30. Theo cuộc điều tra của Tổ chức Ngăn ngừa mang thai tuổi vị thành niên Mỹ, cho thấy hơn một nửa đã từng quan hệ tình dục tỏ ra hối hận và ao ước mình chưa từng quan hệ. 88% mong muốn truyền thông cảnh tỉnh nhiều hơn về những hậu quả của tình dục sớm như mang thai, bệnh truyền nhiễm. 85% đồng ý rằng tình dục chỉ nên xảy ra trong mối quan hệ gắn với nghĩa vụ dài hạn là hôn nhân. Đặc biệt đối với phụ nữ, những người đã quan hệ tình dục trước hôn nhân sẽ ít có khả năng chung thủy hơn với những người giữ gìn trinh tiết. Họ thường có xu hướng nhớ về bạn tình cũ, dễ so sánh chồng mình với những người đàn ông khác và cũng thành thạo hơn trong việc tìm kiếm nhân tình mới ngoài chồng mình. Vì thế, tỷ lệ ngoại tình thường cao gấp 2 lần so với những người phụ nữ biết giữ gìn phẩm hạnh. Đây chỉ là một số nghiên cứu tôi tổng hợp được, nhưng cũng đủ thấy rằng quan hệ trước hôn nhân thật sự có ảnh hưởng xấu đến sức khỏe thể chất, tinh thần và hạnh phúc lâu dài trong hôn nhân. Vì thế, nếu các bạn đang có ý định quan hệ trước hôn nhân, hãy tự hỏi mình, nếu tôi đánh mất sự tiết hạnh của mình với một người chưa chắc đã là bạn đời trong tương lai, liệu tôi có cảm thấy hối tiếc không? Nếu mối quan hệ này đổ vỡ, liệu tôi có đủ mạnh mẽ để đối diện với cảm giác mất mát ấy không? Và nếu một ngày tôi tìm thấy người thực sự yêu thương và trân trọng mình, liệu tôi có ước rằng mình đã giữ gìn bản thân để dành cho người ấy không?
Nếu những câu hỏi này khiến các bạn do dự, hãy suy nghĩ thật kỹ trước khi quyết định. Và nếu các bạn đã từng trải qua và cũng cảm thấy hối tiếc giống như tôi, mong các bạn sẽ sớm vượt qua và thôi không tự trách bản thân nữa, mà nhớ rằng đó chưa phải là dấu chấm hết. Chúng ta luôn có thể bắt đầu lại, chọn một con đường mới nơi chúng ta biết trân trọng bản thân hơn và tìm thấy một tình yêu xứng đáng dành cho mình. Nguyên tắc thứ 6, hãy để gia đình bạn có mặt trong mối quan hệ này. Nghe có vẻ lạ và có phần gò bó, nhưng đây cũng là nguyên tắc quan trọng không kém mà tôi khuyên các bạn nên cân nhắc. Từ khi quen anh, tôi luôn tự hào giới thiệu và nhắc về anh với bố mẹ và anh chị em trong gia đình. Tôi cảm thấy vui vì điều đó, điều mà tôi chưa bao giờ cảm nhận được từ những người yêu cũ. Một người cô từng nói với tôi rằng, tụi con đừng nghĩ yêu chỉ cần 2 người là đủ, nó phức tạp hơn tụi con tưởng nhiều. Thật ra yêu nhau thôi chưa đủ, mà phải yêu luôn gia đình của người đó nữa. Cuộc sống hôn nhân không chỉ có 2 người, mà còn là sự gắn kết giữa 2 bên gia đình. Quả thật, một mối quan hệ càng trưởng thành và lành mạnh bao nhiêu, thì chúng ta càng mong muốn chia sẻ nó với gia đình bấy nhiêu. Ngược lại, khi một mối quan hệ thiếu sự trưởng thành và độc hại, ta thường muốn giấu giếm, tránh để người thân biết. Gia đình không phải là rào cản mà là những đồng minh của ta, đồng hành cùng ta trên con đường tìm kiếm tình yêu đích thực. Nếu các bạn cảm thấy gia đình như thể là đối thủ hay rào cản, thì các bạn nên dành thời gian hàn gắn mối quan hệ với gia đình trước khi bắt đầu xây dựng một gia đình mới của riêng mình. Bởi vì gia đình vẫn là tất cả những gì chúng ta đang có. Các bạn thân mến, như vậy là tôi chia sẻ xong phần nội dung thứ 2 của lá thư, tìm hiểu ý nghĩa thực sự của việc hẹn hò và cách để hẹn hò sao cho đúng thông qua 6 nguyên tắc hẹn hò thế kỷ. Và cũng đã đến lúc khép lại những tâm tình của tôi hôm nay. Hy vọng sau khi lắng nghe những chia sẻ và câu chuyện này, các bạn sẽ biết cách chọn người yêu phù hợp bằng cách tránh xa 6 kiểu chàng trai không nên hẹn hò, đồng thời có thêm góc nhìn đúng đắn và trang bị cho mình những kiến thức về hẹn hò và hôn nhân thông qua 6 nguyên tắc hẹn hò thế kỷ. Nguyện chúc cho các bạn sẽ sớm gặp được tình yêu phù hợp của cuộc đời mình. Chúc các bạn thật nhiều sức khỏe và sớm có cho mình một tình yêu đẹp. Ký tên Yến Vi. Và đó là toàn bộ nội dung lá thư của tuần này. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, thì còn chần chờ gì mà không để lại một like, share và comment ở phía dưới phần bình luận. Hãy follow kênh, nhấn theo dõi và nút chuông thông báo để nhận thông tin về những video sắp tới của chúng mình nhé. Bởi vì những đề tài như vậy không có quá nhiều người theo dõi, nên nếu như bạn muốn ủng hộ kênh, bạn có thể donate cho chúng mình qua tài khoản mà mình sẽ để ở phía dưới phần mô tả. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn qua những lá thư sắp tới. Xin thân ái, chào tạm biệt.